Quỳnh này chị trồng thêm, chị trồng thêm cành dao. À đây là giống quỳnh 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 lá nhỏ. Quỳnh này rất nhiều bông. Vâng. Chứ quỳnh Việt Nam là nó to lắm. Cái này nở 10 giờ đêm qua nha. Quỳnh này phải trồng thêm một cành dao. Chị biết cái cành dao không? Cành dao là cái cây nó không có lá, nó chỉ có như thế này thôi. Trồng ngay cành đây. Ta hay gọi là cây quỳnh cành dao đấy. Nó ở chung với nhau. Và trồng cái hoa quỳnh này nấu cháo ăn được.